chúc ông bà đi con. Con chúc sức khỏe ông bà. Sao năm nào con cũng chúc mà ông không khỏe vậy mẹ? Năm nay con chúc ông bà dồi dào sức khỏe với rất nhiều cây xanh làm sạch bụi bẩn luôn. Mà muốn sống lâu 100 tuổi thì phải trồng 100 cây. Ông ngon, lời chúc hóa hành động lấm bẩn mang điều hay.